여러분, xin chào. Xin chào các bạn. Rất vui được gặp các em. Thế em nghe được không? Rất vui được gặp các em. 여러분 만나서 반갑습니다. 네. 자, 저는 베트남에 15번째 왔어요. Thầy đến Việt Nam tới nay là đã 15 lần do ông ta sắp bưng. Lần này lần thứ 15 rồi. 왜냐하면 저는 베트남이 너무 좋아요. 너무너무 좋아요. Tại vì thầy nói mu là thầy rất là thích Việt Nam. 네, 나사렛 대학교에 있었을 때도 베트남 학생들 너무 좋아했고요. Và thầy cũng rất là thích các bạn sinh viên Việt Nam. 호서대학교 갔을 때도 베트남 학생들을 너무 좋아했습니다. Và khi mà thầy đến trường đại học Ho So, thầy cũng đã gặp được rất nhiều bạn học sinh Việt Nam và thầy rất là thích. 여러분 지금 저는 서울에 있는 서일대학교 교수예요. Và thầy là hiện nay đang là giáo sư ở trường đại học Soin ở Seoul. 내가 베트남 학생들을 되게 좋아하는데 서일대학교에는 베트남 학생이 한 명밖에 없어요. Thầy rất là thích sinh viên Việt Nam luôn. Nhưng mà khi mà thầy giảng ở trường đại học Soin á, thì chỉ có một bạn sinh viên Việt Nam duy nhất đang học ở đó thôi. 자, 여러분 공부 열심히 해서 서일대학교로 오시면 교수님이 짜장면 사줄게요. Thầy nói là nếu mà bạn nào nhập học ở trường đại học Soin thì thầy sẽ bao các bạn ăn jajangmyeon là mì tương đen. 네, 고맙습니다. Để chào mừng các em. 교수님 그 약속을 잊어버리시면 어떡해요? 이렇게 생각하는 친구들이 있을지 모르겠어요. Không biết là ở đây có em nào nghĩ là thầy làm gì mà nhớ được cái lời hứa đó? Có ai nghĩ như vậy không? 걱정하지 않아도 됩니다. Các em không cần phải lo lắng về việc đó. 왜냐하면 약속한 여러분들도 짜장면 사줄 거지만 약속하지 않은 다른 학생들도 원래 다 사주거든요. Tại vì không phải là chỉ đối với những người nào thầy hứa thầy mới mua đâu, mà không hứa thầy cũng mua luôn. Nên là yên tâm, thầy không có quên. 서일대학교는 가족 같은 학교예요. Tại vì cái trường Soin ở đây á là không phải là chỉ là một trường học mà là gia đình luôn ha, giống như một gia đình. 서일대학교의 일부 몇 명 착한 학생들은 교수님이라고 하지 않아요. Tại vì những cái bạn học sinh ở đấy thì không có gọi là thầy, không chỉ gọi là thầy, 아빠라고 해요. mà gọi là 아빠. 네. 가끔 발음 실수해서 여학생들이 오빠라고 해요. Thỉnh thoảng còn có vài học sinh nữ nữa phát âm sai thành 아빠. 러브 좋아. 네. 그래서 여러분 우리 서일대학교 글로벌 AI 융합학과에 오시면 여러분들과 함께 좋은 공부할 수 있도록 교수님이 기다리고 있을게요. Vậy thì thầy sẽ giới thiệu về trường ha, và thầy sẽ mong chờ là được đón tiếp các em tại trường Soin, là một cái trường chuyên đào tạo về chuyên ngành trí tuệ nhân tạo toàn cầu, được ha, Global AI. 자, 여러분 이제 한국에 유학을 오고 싶은 사람 손 한번 들어보세요. Ở đây là bạn nào rất là muốn đi du học Hàn Quốc giơ tay. 그래 좋아 다 좋아요. 자, 손 내리세요. 자, 여러분 제가 여러분들에게 서일대학교 하나의 대학만 소개를 하면 여러분들이 정보가 작아요. Thầy nói là thầy chỉ cần giới thiệu về trường thôi là các em sẽ nắm rất là rõ thông tin. 서일대학교도 소개를 하겠지만 큰 틀에서 한국 유학에 대해서 여러분들에게 설명을 해드릴게요. Thầy nói về trường Soin nhưng mà thầy sẽ nói về một cái bức tranh lớn hơn, đó là về việc du học ở Hàn Quốc ha. 자, 여러분 이제 한국에 유학을 오고 싶어요. 한국에는 이제 유학생들을 한국에서 받아주는데 패러다임이 바뀌고 있습니다. 패러다임. 예, 유형 이제 어떤 예전에는 공부 잘하는 사람만 좋아했는데 이제는 그런 사람만 좋아하지 않아요. Ý là các bạn muốn đi du học ở Hàn Quốc thì lúc trước á, là ở Hàn Quốc họ muốn là nhận những cái bạn học giỏi thôi, nhưng mà hiện nay cái quan điểm của bên đất nước Hàn về du học sinh thì nó đã thay đổi rồi ha. 자, 여러분 공부 잘하는 사람 손 들어보세요. 나 공부 잘했어요. Bây giờ ai tự tin là mình học tốt nè, giơ tay. 아무도 없어요? Đâu bạn, bây giờ tay tự tin là là ai tự tin là mình học. 좋아요. 노래도 잘해요. 자, 노래 한번 해볼까요? 노래 kìa, hát một câu đi. 아니에요? 네. 자, 여러분, 자 보세요. 공부를 잘하는 학생이에요. 무조건 이제 대한민국의 대학교가 무조건 좋아하지 않습니다. Nói với các bạn như này có nghĩa là không phải là đất nước Hàn Quốc chỉ thích những người học giỏi đâu nha. 자, 여러분들 손 안 들었죠, 전부 다. Những bạn còn lại là không có giơ tay đúng không? 공부를 못하네? Như vậy có nghĩa là không học giỏi thì có nghĩa là không đi du học được, có đúng không? 그래도 괜찮아요. Nhưng mà không phải như vậy ha, không học giỏi cũng không sao. 자, 이제는 한국에서 여러분들을 선발하는 기준이 달라졌습니다. 기준이 달라졌어요. Tại vì cái tiêu chuẩn mà lựa chọn du học sinh để cho cấp visa đi du học bây giờ nó đã khác rồi. 예전에는 공부를 잘하면 무조건 합격했습니다. Ngày xưa là chỉ cần học giỏi thôi là đậu vô điều kiện. 그러나 지금은 공부를 잘했다고 해서 무조건 합격하지 않아요. 떨어지기도 합니다. Nhưng mà bây giờ thì khác nha. Bạn chỉ học giỏi thôi thì có khi bạn bị rớt nữa. 하지만 공부를 적당하게 했어도 한국의 대학들은 합격시켜 줍니다. Nhưng mà ở bên Hàn đó thì có thể là cái lực học của bạn nó chỉ tương đối thôi, nhưng mà bạn vẫn có thể đậu được vào chuyên ngành ha. 네, 한국의 대학뿐만이 아니라 한국의 기업들도
여러분들 같은 사람들을 기다리고 있어요. Không những là các trường đại học mong chờ các bạn, mà các doanh nghiệp, những cái doanh nghiệp ở Hàn Quốc họ cũng đang rất là mong chờ các bạn du học sinh. 여러분들 같은 사람이 어떤 사람입니까? Các bạn là những người như thế nào ạ? 성실한 사람이에요. Thứ nhất là người rất là thành thật. 정직한 사람이에요. Một cái người mà gọi là ngay thẳng ha. 이제 대한민국은 정직하고 성실하지 않으면 유학 올 수 없습니다. Và nếu như bây giờ chỉ cần các bạn có cái tính cách là thành thật nè và có kỷ luật, có nền nếp á, thì là các bạn sẽ có cơ hội đến Hàn Quốc. 유학을 왔다 해도 여러분 취업할 수 없습니다. Và học xong thì có thể đi làm việc. 이제 대한민국은 외국인들과 함께 가는 나라가 되었어요. Và ở bên Hàn Quốc thì sẽ có những cái quy định là nó liên quan như vậy. 대한민국엔 공부 잘하는 사람 많아요. 여러분들처럼 공부 잘하는 사람 많다고요. 그런데 그 공부 잘하는 사람이 기업을 살리는 게 아니에요. Tại vì ở Hàn thì có thực sự là có rất là nhiều người học giỏi nha, rất là nhiều người giỏi hơn các bạn, nhưng mà không phải là tất cả đều có được cái cơ hội tốt. 정직한 사람, 성실한 사람을 대학도 좋아하고 기업들도 좋아하고 있습니다. Những cái người mà mình có một cái sự kỷ luật và một cái sự ngay thẳng ở trong cái mọi việc mình làm thì không những là các trường đại học thích mà cả những doanh nghiệp ở Hàn Quốc họ cũng rất là thích. 여러분 교수님은요, 여러분들이 한국에 유학을 와가지고 성공하기를 바래요. Đương nhiên là khi mà các bạn đến Hàn Quốc du học thì thầy luôn luôn là mong các bạn sẽ thành công. 어렵게 공부 4년 하고 졸업을 하고 난 이후에 삼성, LG, 현대 등등 대기업, 큰 기업, 좋은 기업에 여러분들이 전부 다 입사하기를 바래요. Và thầy mong là các bạn sẽ xin được việc làm vào các cái công ty rất là nổi tiếng giống như là Hyundai này, Samsung này, đúng không? Thì thầy sẽ mong những cái điều như vậy. 지금 현대, 삼성 등등 한국에 있는 대기업들도 여러분들의 성적을 보지 않습니다. Và hiện nay những tập đoàn lớn ở Hàn như là Hyundai, có nghĩa là xe Hyundai á, hoặc là Samsung á, họ sẽ không chỉ nhìn vào cái thành tích học tập của mình đâu. 여러분의 성품과 여러분이 얼만큼 성실했는지, 얼만큼 정직했는지를 보고 있어요. Mà họ sẽ nhìn vào gọi là cái nhân phẩm của mình á, và họ xem là mình là cái người ngay thẳng như thế nào, và một cái người mà sống có quy tắc như thế nào thì họ sẽ quyết định là nhận mình hay không. 자, 여러분 한국 유학을 설명할게요. 수도권하고 비수도권으로 나눠져요. Hàn Quốc thì sẽ phân lại thành là thủ đô với lại không phải là thủ đô hay ngoại thành. 대부분 유학생들이 여러분들뿐만이 아니라 전 세계에 있는 유학생들이 전부 다 서울로 오고 싶어 합니다. 서울. Đa số là tất cả các bạn du học sinh không phải là Việt Nam không mà trên toàn thế giới này, khi đến học ở Hàn Quốc thì sẽ muốn tập trung ở Seoul, và cái con số ở Seoul bây giờ đang là 45% du học sinh. 자, 여러분 물론 서울이 좋습니다. Tất nhiên là Seoul là rất là tốt rồi. 근데 문제는 비싸요. Nhưng mà vấn đề của thủ đô á, của trung tâm là gì? Là nó mắc, 비싸요. 그럼에도 불구하고 사람들은 수도권으로 서울로 오려고 유학을 오려고 준비하고 있단 말이에요. Bởi vì là ở Seoul thì họ phải sẽ chuẩn bị rất là nhiều cái điều kiện để quy định cho đối với du học sinh. 사실 여러분들만 서울을 좋아하는 게 아니에요. 한국 사람들도 서울을 좋아합니다. Bởi vì các em không phải là chỉ du học sinh là thích đâu, mà kể cả những người dân ở Hàn Quốc họ cũng rất là thích Seoul ha, họ cũng thích lên trung tâm thành phố. 그래서 한국 사람들도 엄마 아빠들이 공부 좀 하면은 야 서울에 있는 대학 가라. 서울에 있는 대학을 가야 성공할 수 있다. 이렇게 가르쳐요. Bởi vì bố mẹ của các bạn ấy dặn là vậy vì các con phải học chăm vào để mai mốt đi lên Seoul học, lên Seoul mới có trường tốt, hoặc lên Seoul mới có được nhiều việc làm, nên là các bạn đã được giáo dục như vậy từ nhỏ rồi. 자, 여러분들도 서울에 있는 대학을 오기를 바래요. Do đó là ai cũng mong muốn hết được đến Seoul học, và các bạn cũng vậy. 한국에서 성공했다는 것은 전 세계에서 성공했다는 말과 동일합니다. Thì nói có cái sự đồng ý là đến Hàn Quốc thì cũng giống như là mình đã thành công ở trên thế giới rồi. 대신에 여러분 서울은요 비자 받기가 어렵습니다. Nhưng mà một cái vấn đề khó khăn đó là để mà đạt được cái visa ở Seoul đó thì nó rất là khó. 자, 자기 GPA 고등학교 GPA 8.0 이상 손 들어 보세요. Với những cái trường mà ở trung tâm Seoul thì trước tiên là hỏi về cái GPA đi. Ai có 9 chấm, 8.0. ai có 8 chấm, GPA của mình là 8 chấm thì giơ tay. GPA lớp 12 á, 3 năm á, 8 chấm. Rồi. 오, 진짜 잘하는구나. Và 4 bạn. 네, 8점 넘는 사람 서울에 있는 대학 지원하면은 그래도 안정적으로 합격할 수 있어요. Nếu mà bạn có cái điểm GPA 3 năm học phổ thông của mình từ trên 8 chấm thì lúc này cái cơ hội được xin vào các trường ở Seoul thì nó mới chắc chắn được. 7.5 이상 손 들어 보세요. 7.5 이상. Ai được 7.5 trở lên giơ tay. 오케이, 7.5 이상도 합격 가능성이 높아요. 7.5 thì cũng có cơ hội đậu ở các cái trường ở Seoul. 그런데 대한민국의 대학은 서울에만 있는 게 아니고 비수도권 지방에도 학교들이 있습니다. Nhưng mà ở Hàn Quốc thì không phải là chỉ Seoul mới có trường đại học. Ngoài ra có những cái khu vực ngoại thành
ở địa phương khác cũng có rất là nhiều trường đại học. 자, 그래서 여러분들이 가장 잘 맞는 대학을 선택해서 오면 돼요. Do đó là việc của các bạn là gì? Là mình chỉ cần tìm cái trường đại học nào mà nó phù hợp với lại cái năng lực của mình là được. 자, 그래도 여러분들은 참 감사하게도 여러분들이 서류를 준비할 때 대부분 유학원에서 다 도와주잖아요. 근데 이 우즈베키스탄이나 네팔 친구들은 자기네들이 스스로 준비해요. Một cái điều may mắn là khi các bạn ở Việt Nam á, khi mà mình chuẩn bị hồ sơ để nộp nhập học á, thông thường là sẽ được các trung tâm du học giúp đỡ. Nhưng mà các bạn ở những cái đất nước khác như là Uzbekistan á, là phải tự làm hết, không có được làm qua trung tâm. 자, 여기에 이제 선생님들도 계실 테니까 모집 요강 기준 정확하게 공부하셔야 되고요. 서류 문제 발생을 했을 때 학교가 원하는 방식으로 정확하고 빠르게 주는 게 학생들 합격시키기 가장 좋습니다. Vì các em đang được các trung tâm giúp đỡ nên là các em sẽ loại bớt cái cơ hội mà mình bị rớt do hồ sơ không phù hợp. Bởi vì các cô ở trung tâm sẽ phải làm cái việc gì? Thứ nhất là phải đọc về cái điều kiện tuyển sinh của cái trường đó, đọc những quy định về hồ sơ, sau đó là mình sẽ kiểm tra xem hồ sơ các em có phù hợp hay không thì mới apply vào trường đó. Do đó những cái cơ hội đậu nó sẽ cao hơn các bạn khác. 자, 여러분, 그리고 출입국 사무소는요, 정책이 지역별로, 분기별로 계속 바뀌기 때문에 여러분, 이 헷갈려요. 그런데 이 심사하는 기준을 출입국에서 제공을 해주지 않아요. 그렇기 때문에 여러분들 스스로는 문제를 해결할 수가 없어요. 그러니까 궁금한 것이 있을 때 유학원의 선생님들에게 반드시 물어봐야 합니다. Ngoài ra là đối với những trường mà người ta gọi là trường cấp 3 đấy thì xét cấp visa ở cục xuất nhập cảnh, thầy nói là cái tiêu chuẩn tuyển sinh của mỗi kỳ, của mỗi năm sẽ thay đổi liên tục, mà không ai đoán được, học sinh sẽ không đoán được là ở cục xuất nhập cảnh họ dựa trên cái tiêu chuẩn gì để họ cấp visa. Do đó là các bạn học sinh phải thường là hỏi thăm, trao đổi với công ty du học của mình để mà biết được, cho nó chuẩn bị cho nó khớp nhất với cái hồ sơ của mình, tại vì các trung tâm sẽ biết được những cái thông tin đó. 자, 여러분, 한국의 대학들이 대부분이 자기소개서 쓰라고 합니다. 자기소개서. Đầu tiên là thầy muốn nói một chút về cái 자기소개. Tất cả các bạn du học sinh khi mà làm hồ sơ xin nhập học đều phải biết 자기소개. 여러분, 서론하고 결론을 잘 써야 돼요. Mà 자기소개 thì luôn luôn nó sẽ phải có một cái phần mở đầu và sau đó là đến phần kết luận. 한국 사람들이요, 대학에 있는 선생님들이 서론하고 결론을 제일 많이 봅니다. Thì các thầy cô ở các trường đại học bên Hàn á, thông thường họ sẽ nhìn nhiều nhất vào hai phần này. Cái mở đầu của cái bài viết của mình là cái gì và sau đó kết thúc của mình viết như thế nào. Hai cái phần đó là quan trọng hơn cái phần chính giữa nha. 자, 특히 결론에서 나는 유학생으로서 열심히 공부를 하겠다. 그리고 나는 대한민국에서 내 미래를 꿈꾸겠다라고 하는 그런 말들이 들어가 있으면 대부분 좋은 성적을 받습니다. Thì thầy chia sẻ một cái bật mí nhỏ, một cái bí kíp nhỏ là trong phần kết luận á, nếu mà các em viết được một cái câu là tôi sẽ xây dựng giấc mơ của mình tại đất nước Hàn Quốc, hoặc là tôi quyết tâm là sẽ nhập học vào trường đại học gì đó, thì khi mà các thầy đọc được cái câu này, bao giờ các thầy cô cũng sẽ cho điểm của mình cao hơn so với các cái bài giới thiệu bản thân thông thường khác. 자, 이제 여러분들에게 한국 대학의 전공을 선택할 때 어떻게 선택하는 건지 가르쳐 드리겠습니다. Với lại ngoài ra là thầy sẽ muốn chia sẻ một cái cách để mình trả lời cái câu hỏi là các bạn sẽ chọn chuyên ngành gì và tại sao chọn chuyên ngành đó, để cho các em có cái kinh nghiệm để viết cái đoạn này ha. 자, 여러분, 이 옷이 되게 비싼 거예요. Thầy nói là cái áo này nó rất là đắt. 그렇게 안 보이나요? Mọi người có nhìn thấy như vậy không? Nhìn thấy áo này nó đắt không? 왜 그런 줄 아세요? Có biết tại sao không ạ? 내가 입어서 그래요. Tại vì áo này do thầy mặc nên nó đắt. 만약에 이 옷을 대한민국의 최고의 배우가 입었다고 생각해봐요. 이 옷이 얼마나 예뻤겠어요. Và ví dụ như cái áo này do một cái diễn viên rất là nổi tiếng khác ở bên Hàn Quốc mặc thì có phải là cái áo đó nhìn cũng rất là đẹp không ạ? 자, 제가 하고 싶은 얘기는 뭐냐면은요, 사람마다 다 자기한테 어울리는 옷이 있다는 거예요. Tại vì ý là thầy muốn nói là đối với mỗi người thì sẽ có một cái gì đó rất là hợp với cái người đó. 이 옷이 예쁘다고 누구나 다 이 옷을 입을 수 있는 건 아니에요. Ví dụ như có nhiều người nghĩ là nhìn cái áo thấy nó đẹp thiệt á, nhưng mà chưa chắc là mình mặc vào nó hợp. 이 옷을 입었을 때 예쁜 사람이 있고 이 옷을 입었을 때 예쁘지 않은 사람이 있어요. Và cái áo thì cũng cùng một cái áo nhưng mà có người mặc vào nó rất đẹp, nhưng mà có người mặc vào thì nó không đẹp lắm. 여러분, 한국에서 대학을 선택하고 전공을 선택할 때 마찬가지입니다. Cái việc mà mình giải thích cái lý do động cơ vì sao mình chọn cái trường đó, vì sao mình chọn cái chuyên ngành đó nó cũng giống như vậy. 여러분에게 가장 잘 맞는 대학을 선택하는 게 중요합니다. Bởi vì cái việc quan trọng nhất đối với thầy, thầy đánh giá việc quan trọng nhất là các em tìm được một cái trường đại học phù hợp với bản thân của. 여러분에게 가장 잘 어울리는 전공을 선택하는 것도 중요합니다. Và cái việc mà các em chọn được một cái chuyên ngành phù hợp nhất với bản thân mình cũng rất là quan trọng. 그러기 위해서는 내가 누군지를 알아야 돼요. Và muốn chọn được thì mình phải biết được mình là ai. 여러분이 어디에 관심이 있고 무엇이 관심이 있는지를 알고 있어야
대학에서 전공을 선택할 때 여러분 4년 동안 그 공부를 해야 되는데 실패하지 않는단 말이에요. Và khi mà mình trả lời được câu hỏi là tôi là ai, tôi quan tâm tới cái gì, tôi thích cái gì, tôi muốn cái gì, thì lúc này mình sẽ chọn được đúng cái chuyên ngành mình muốn học, và vì chọn đúng nên mình sẽ không bỏ dở giữa chừng trong 4 năm học đại học đó. 한국에서 대학을 선택해서 들어갔는데 마음에 들지 않아요? 학교를 바꾸고 싶으면 2년 걸립니다. 2년 기다려야 돼요. Tại khi mà các em đăng ký vào một chuyên ngành nào đó, nếu mà cảm thấy học không hợp á, muốn đổi á, ít nhất phải trải qua hết 2 năm, sau đó các em mới đổi được. 그래서 여러분들이 내가 누군지, 내가 어떤 성격인지, 내가 어떤 성향인지를 분명히 알고 공부해서 한국에 유학을 오라는 이야기예요. Cái đó là thầy cũng nhấn mạnh lại là để mà chọn được một cái chuyên ngành đúng, nhất định mình phải hiểu bản thân mình muốn cái gì. 자, 여러분 지금 대한민국이요 IT 강국입니다. IT 강국. Hiện nay thì ở đất nước Hàn Quốc là một đất nước rất mạnh về công nghệ thông tin, về IT. 지금 대한민국의 대통령은요 IT뿐만이 아니라 AI 쪽으로 굉장히 많은 돈을 투자해주고 있어요. Ngoài ra, ngoài cái công nghệ thông tin đó thì chính phủ của Hàn Quốc cũng đầu tư rất nhiều tiền vào việc nghiên cứu phát triển cái lĩnh vực về trí tuệ nhân tạo là AI. 지금 대한민국에서 돈 벌고 싶으면 IT 공부해야 돼요. AI 공부해야 돼요. Do đó bây giờ ở bên Hàn Quốc thì họ có một cái quan điểm là nếu như muốn kiếm nhiều tiền thì phải học IT hoặc là AI. 그런데 모든 사람이 다 IT 공부할 수 없어요. 모든 사람이 다 AI 공부할 수 없어요. Nhưng mà chắc chắn là không thể nào là mà ai cũng đổ xô đi học IT với AI được, đúng không? 나한테 잘 맞는 것을 선택해야 되는 거예요. Mà phải lựa chọn là cái ngành nào mà nó hợp với mình thì mình mới học. 여러분 베트남에서는 의사가 좋은 직업인가요? Ở Việt Nam mình bác sĩ có phải là một nghề rất là tốt không? 판사가 좋은 직업이에요? Thẩm phán có phải là một nghề tốt không? 검사 좋은 직업이에요? Thanh tra có phải là một nghề tốt không ạ? 교수님 좋은 직업이에요? Giảng viên đại học có tốt không ạ? 그런데 여러분 중에 교수님 되고 싶은 사람? Nhưng mà ở đây ai muốn trở thành giảng viên đại học? 있네요. 교수님 되고 싶은 사람이 있네요. Có một người. 네. 교수님 되고 싶으면 공부를 좋아해야 돼요. Nếu mà muốn trở thành giảng viên đại học thì phải 공부를 좋아하지 않는데 어떻게 교수님이 될 수 있어요? phải yêu thích việc học nha. Nếu mà không yêu thích việc học không bao giờ trở thành giảng viên. 그래서 내가 누군지를 알아야 여러분 성공할 수 있다는 말을 해주고 싶은 거예요. Do đó là thầy cũng muốn nói với các em là muốn thành công thì mình phải lựa chọn đúng, mà muốn lựa chọn đúng thì phải 대한민국에 가면 AI 공부하면 돈 벌 수 있대, 부자가 될 수 있대라고 했는데 나는 AI를 못하는 사람이에요. 그러면 선택하면 안 된다고요. Nếu mà mình chỉ nghe nói là ở bên Hàn Quốc nếu mà học AI thì sau này rất là giàu và mình chọn cái ngành đó, nhưng không hợp với mình thì mình cũng sẽ thất bại thôi. 자, 여러분 또 하나 여러분들에게 소개해주고 싶은 게 뭐냐면 여러분들이 수도권에 오고 싶은 사람이 있을 거예요. 잘 들어보세요. 수도권에 오면은 장점이 뭐냐면 다양한 기회가 있습니다. 그리고 풍부한 인적, 물적 자원들이 있어요. 졸업을 하고 난 이후에 좋은 직장에 취업할 수 있는 가능성이 여러분들에게 있어요. Thì ở đây á, như lúc đầu thầy nói là ai cũng muốn đến những cái vùng trung tâm, vùng thủ đô, vùng trung tâm, đúng không? Vậy thì cái ưu điểm vì sao mà mình lại thích đến đó như vậy? Bởi vì ở đó là có rất là nhiều cái cơ hội về việc làm, cơ hội về định cư vân vân, thì nói chung nó có nhiều cái cơ hội. 근데 단점도 있어요. 경쟁이 엄청 심하다고요. 그리고 물가가 비싸요. Nhưng mà bên cạnh cơ hội thì bao giờ nó cũng có những cái khó khăn thách thức. Những cái khó khăn là gì? Là cái tỷ lệ cạnh tranh rất cao, và hai nữa là vật giá vô cùng đắt đỏ. 자, 지방에 있는 대학들도 많이 있습니다. 장점이 뭐냐면 국가나 대학에서 엄청나게 많은 기회를 제공해주고요. 다양한 아르바이트나 취업의 자리도 많이 알려줘요. 많이 가르쳐줘요. Còn nếu như mà cái vùng không phải là vùng trung tâm á, thì cái ưu điểm của nó là các cái cơ quan quốc gia và các trường đại học cũng cho mình rất là nhiều cơ hội về học bổng, về chính sách, vân vân. Ngoài ra là mình cũng có khả năng là xin được việc làm rất là cao do cái tỷ lệ cạnh tranh không nhiều. 근데 물론 다 그런 건 아니지만 지방 대학교에 있는 친구들의 단점이 뭐냐면 지역적인 한계에 부딪혀요. 그리고 대기업이나 전문직에 진출할 수 있는 기회가 서울에 비해서 훨씬 낮아요. Mà vậy thì cái điểm khó khăn của nó là gì? Đó là cái cơ hội mình được vào các cái khu công nghiệp lớn á, thì nó, hoặc là cơ hội về việc làm chẳng hạn, thì nó sẽ thấp hơn ở Seoul một chút. 자, 여러분 누구예요? Nhưng mà bây giờ các bạn lại quay trở lại câu hỏi là 자, 여러분은 어떤 사람입니까? Mình là ai? Mình là người như thế nào? 여러분은 어떤 성향을 갖고 있어요? Tính cách của mình ra sao? 네, 여러분 부자인가요? Mình có giàu hay không? 여러분이 누군지를 잘 판단하셔서 수도권으로 갈지 지방으로 갈지 결정을 해야 돼요. Giờ mình liệt kê ra hết những cái điểm của mình. Sau đó mình sẽ đánh giá là mình đi cái vùng nào, vùng thủ đô hay là vùng ngoại thành. 자, 제가 여러분들에게 몇 가지 설명해 줄게요. 수도권에 있는 대학 중에 여러분 제일 좋은 대학이 어디에 있는 줄 알아요? Các em có biết là ở vùng trung tâm á, thì cái trường đại học nào? 아는 사람 손 들어보세요. Trường đại học nào là trường đại học tốt? 대한민국 서울에 있는 대학 중에 가장 좋은 대학이 어딘지 아는 사람 손 들어보세요. Bây giờ mình nói ví dụ là khu hẹp hơn là khu vực Seoul đi. Seoul này, các em kể tên những trường đại học tốt nhất ở Seoul, thầy sẽ có quà. 자, 서울에 있는 대학 중에 가장 좋은 대학. 자, 손 들어보세요. 한국에 있는 대학 이름 몰라요? 자, 거기 학생 이리 오세요. 이름. Mời Thùy Dương. 자, 어느 대학교? Yes, SNU. SNU, 서울 내셔널 유니버시티. 그거는 로한 교수님이 나온 Cô Loan 학교인데. là học sinh của trường đó. 나오세요. 선물. Wow. Trường nào nữa hả?
자, 서울대학교 좋은 학교예요. 예. 그러나 정답은 아니에요. Nhưng mà không phải hả? Không phải đáp án là 서울대학교보다 더 좋은 대학이 있습니다. 여러분 아는 사람 손 들어보세요. Như vậy là có trường đại học còn mạnh hơn cả Đại học Quốc gia Seoul nữa. Có ai biết không ạ? 자, 또 누구? 자, 우리 학생 어디? Em biết không? 어디? Han Giang gì đều, Han Giang. 한양 빨리 나오세요. 한양 맞았어요. 박수 쳐주세요. 박수. 자, 그런데 정답이 아니에요. 자, 또 누구? 자, 마지막. 자, 그 학생. Câu hỏi cuối cùng 그 학생. 스탠드업. 어느 학교? 연세대학교. 오세요. 연세대학교 맞았어요. 네. 그러나 정답이 아니에요. Nhưng mà cũng không phải là Yonsei 자, luôn. 우리 여러분들 계속 교수님이 혼자서 웃고 계시잖아요. Bây giờ thì các bạn là cứ đi hỏi cô Loan hoài. 자, 교수님에게 정답의 기회를 드리겠습니다. Giờ thầy sẽ cho cô Loan một cơ hội trả 자, lời. 교수님 서울에서 가장 좋은 대학의 이름은? 어디? 서울대학교. 정답이에요, 교수님. 서울대학교. 자, 교수님. 맞아요, 서울대학교. Trường nào các em? Trường nào? 학생들 나눠주세요. Seoul. 네, 맞아요, 여러분. 서울에서 가장 좋은 대학교는 서울대학교입니다. Rồi, như vậy thì đáp án đúng nhất của câu hỏi này là trường đại học tốt nhất ở Seoul chính là trường Seoul, trường của thầy. 네, 좋습니다. 자, 여러분, 서울대학교는 수도권에 있지만, 서일대학교는 수도권에 있지만, 여러분 학비가 비싸지 않습니다. 학비가 비싸지 않아요. Rồi, vậy giờ thầy giải thích tại sao đây là trường tốt nhất. Thứ nhất là trường nằm ở thủ đô Seoul, nhưng mà thứ hai là học phí không hề mắc. 여러분들에게 매 학기 장학금을 30%씩 줍니다. Mỗi kỳ các em sẽ đều được 30%, học phí được 30%. 단 조건이 있습니다. Chỉ cần có một cái điều kiện thôi. GPA 3.5 이상이 넘어가야 돼요. 3.1 là GPA là cái kết quả khi mà các em vào chuyên ngành ấy nha, là mình phải đi học á, thì cái kết quả GPA của cái kỳ đó phải là 3.5 trở lên thì sẽ được 30% học phí, được giảm 30% học phí. 그런데 3.5를 넘는 게 어렵지 않아요. Như vậy thì không hề khó một tí nào. 3.5 không hề khó một tí nào. 3.5를 서울대학교에서 3.5를 어떻게 넘을 수 있냐면 Bây giờ các em hỏi là ở trường Seoul thì làm sao mà để đạt được 3.5? 여러분 출석만 잘하면 3.5 이상을 줍니다. Thầy bật mí câu trả lời là chỉ cần đi học đầy đủ là được trên 3.5 trở lên. 네, 교수님이 있는 학과는 글로벌 AI 융합학과예요. Các em ơi, thầy là giảng viên của khoa AI nha. AI toàn cầu, AI Global. 글로벌 AI 융합학과 교수예요. Thầy là giảng viên của khoa Global AI. 우리 서울대학교에서는 여러분들에게 AI와 관련된 학문을 가르치기도 하지만 대한민국에서 성공할 수 있는 방법을 가르치고 있어요. Ở trường của chúng tôi á, trường Seoul á, thì ngoài việc là dạy cho các em kiến thức về AI thì còn dạy cho các em cái phương pháp làm sao để thành công ở Hàn Quốc nữa. 자, 교수님이 질문 하나 할게요. Thầy 서울대학교에서 어떻게 하면 3.5 이상 받을 수 있다고 했어요? thầy hỏi lại lần nữa này, câu hỏi này dễ ọt nè. Ở trường đại học Seoul làm thế nào để đạt được điểm 3.5? Ai biết vô đây, 1, 2, 3 vô đây. Mạnh vô chưa? đi học đầy đủ. 출석입니다. 잘 학교 잘 다니면 됩니다. Thật là hào phóng. 자, 서울대학교에서는 출석만 잘해도 왜 성적을 잘 주는 줄 아세요? Không biết tại sao mà đi học đầy đủ thì cái điểm của mình sẽ cao không ạ? 대한민국은 그렇게 성실한 사람을 기다리고 있기 때문에 서울대학교에서는 그 성실함의 첫 번째 출석을 잘하는 사람이라면 전부 다 30% 장학금을 받을 수 있도록 성적을 3.5 이상 준다는 거예요. Tại vì đối với trường Seoul á, là ngôi trường này người ta đánh giá cái phẩm chất quan trọng nhất của sinh viên đó là cái sự thành thật, đúng không? Sự thành thật, kỷ luật. Do đó là chỉ cần các em đi học chuyên cần thôi thì các thầy cô sẽ tạo điều kiện cho các em được nhận học bổng cao nhất. Do đó là điểm của mình sẽ là 3.5 trở lên. 근데 장학금 30%만 가지고는 너무 적어요. Đúng rồi, nhưng mà có nhiều em sẽ nghĩ là cái gì mà học bổng có 30% thì hơi ít, đúng không ạ? 그래서 매 학기 서울대학교 글로벌 AI 융합학과에서는 어떤 학생에겐 100명의 장학금, 100만 원의 장학금, 어떤 학생은 50만 원 장학금, 어떤 학생은 30만 원 장학금 이렇게 10명 이상의 장학생들을 또 뽑아서 장학금 주고 있어요.
Do đó là ở khoa của thầy là khoa Global AI á, là ngoài cái học bổng đó ra nha, thì khoa sẽ chọn thêm khoảng 10 bạn và sẽ căn cứ trong nhiều cái điều kiện khác nhau. Mỗi bạn sẽ nhận học bổng là được tặng 1 triệu một tháng, hoặc là 500.000 won một tháng, hoặc 300.000 won một tháng, tùy vào cái quy định mà bạn nào đáp ứng được. 자, 그리고 교수님이 이거는 비밀 이야기를 하나 해야 돼요. 비밀 이야기. Thầy sẽ tiết lộ cho các em một bí mật nữa. 여러분 저의 이야기를 잘 들으세요. Các em phải chú ý lắng nghe nha. 이거는 비밀이에요. Bí mật. 누구한테 얘기해주면 안 돼요. Không được nói với ai nha. Quay phim thôi. 여러분 한국에 오면은 아르바이트 하고 싶어요? Đến Hàn Quốc có muốn đi làm thêm không? Arubai thôi. Giơ tay, giơ tay. 서일대학교가 여러분들에게 아르바이트 자리를 만들어주고 있어요. Ở trường Seoul á, thì trường sẽ kiếm việc làm, tạo điều kiện việc làm cho các em đi làm thêm luôn. 학교에서는 공식적으로 만들어줄 수가 없어서 không thể nào mà tìm việc làm thêm một cách gọi là chính thức ở trong trường được. 여러분을 도와주는 팀을 만들었어요. Nhưng mà sẽ tạo thành các cái nhóm để có thể hỗ trợ lẫn nhau. 그 팀에 있는 사람들이 학생들에게 아르바이트를 소개시켜 주는데 thì cái nhóm đó đúng không? Trong cái nhóm đó thì các bạn du học sinh sẽ giới thiệu việc làm. 학기 중에도 250만 원 벌어요. Và mỗi kỳ như vậy thì sẽ kiếm được khoảng tầm 2.500.000 won. 제일 많이 버는 사람이 300만 원 벌어요. Tới nay là cái người mà kiếm được nhiều tiền nhất là khoảng 3 triệu. 지금까지는 그런 사람이 없는데 수업 안 나오면 그 아르바이트를 뺏어요. Thầy nói là mặc dù là cái số tiền á, thì mình có thể kiếm được nhiều thiệt, nhưng mà nếu mà vì các em nghỉ học để đi làm á, thì sẽ bị lấy lại cái số tiền đó. 교수님이 여러분들에게 자신 있게 이야기할 수 있는 것 한 가지는 여러분들 서일대학교 오면 여러분의 미래를 위해서 AI도 공부할 수 있지만 여러분들이 유학생활 하는 동안에 여러분 스스로도 한국에서 살 수 있는 바탕을 만들어 준다는 거예요. Thầy có thể cam kết với các em, nói chung là nói rất là chắc chắn với các em một điều á, là khi mà đi học ở trường Seoul á, thì ít nhất là các em sẽ tự lo cho mình được về phần sinh hoạt phí trong suốt thời gian đi học ở đó. Cái đây là một cái điều mà trường tâm niệm và trường đã phải cố gắng để giúp cho các em học sinh đạt được điều này. 지금 서일대학교에는 103명의 AI 글로벌 AI 융합학과 학생들이 있습니다. cái khoa này hiện nay đang có 130 sinh viên. 그 중에 원하는 학생들 약 50명 정도가 지금 다 학교에서 소개시켜준 아르바이트를 하고 있어요. Và khoảng 50% số sinh viên hiện nay đang đi làm là do nhà trường giới thiệu. 자, 여러분 꿈을 가지고 한국에 오세요. 이제 여러분들이 어린 아이가 아닌데 엄마 아빠한테 도와달라고 하지 말고 스스로 공부하고 스스로 성공할 수 있는 대학을 찾기를 바래요. Và thầy muốn là các bạn phải cố gắng nỗ lực, bởi vì giờ mình không có còn nhỏ nữa rồi, mình không thể nào mà chờ bố mẹ phải gửi tiền mỗi tháng, mà mình sẽ phải cố gắng học tốt và lựa chọn đúng đắn như thế nào đó để mình có thể tự lo cho mình, cho bản thân mình trong suốt thời gian học đại học ở Hàn Quốc. 자, 여러분 스스로 한국에서 성공할 수 있기를 바라는 사람은 절대로 게으르지 마십시오. Và chắc chắn là những bạn nào mà muốn là tự bản thân mình sẽ thành công được thì không được lười biếng. 게으른 사람 교수님 도와주지 않습니다. Những người nào lười biếng là thầy không có giúp đâu. 정직하지 않은 사람 도와주지 않습니다. Và thầy cũng không giúp đỡ những bạn mà không có ngay thẳng á. 거짓말하는 사람들 도와주지 않습니다. Thầy rất là không thích những bạn mà hay nói dối. 그래서 대한민국의 기업들도 정직하고 성실하고 착한 사람들을 뽑는 이유가 여러분 그런 사람들이 기업을 살리기 때문에 그래요. Tại vì là ở Hàn Quốc các doanh nghiệp như thầy nói lại một lần nữa là họ rất là thích những người lao động mà ngay thẳng này và thành thật này, đúng không ạ? Nên là cái cơ hội việc làm cho những bạn đó sẽ rất là cao. 자, 여러분 제가 이제 금방 끝낼 거예요. 근데 이 이야기를 하나 여러분들에게 해주고 가고 싶어요. Thầy nói là cái bài nói của thầy cũng sắp hết rồi, nhưng mà thầy rất là cần phải nói thêm một phần này nữa ha. 자, 혹시 여러분 중에 크리스찬 있어요? 크리스찬? Ở đây có ai theo đạo Thiên Chúa? 크리스찬. Catholic là ai ạ? Tin lành, đạo Tin lành. Catholic Christian. Tin là Catholic là Thiên Chúa. Công giáo. Okay. Tin lành. Tức là Christian và Catholic. 자, 여러분 크리스찬이라면 카톨릭, 그다음에 프로테스탄트 다 똑같은데 크리스찬이라면 이 이야기를 알 거예요. 노아에 대한 이야기입니다. 노아가 사람이에요. 노아 사람 이름이에요. Là một cái người là tên là Noah đúng không? 노아는 사람 이름이에요. 여러분 우리 지구에 대홍수가 있었습니다. Thì cái người Noah này nói là trong địa cầu của chúng ta là toàn bộ là đại hồng thủy. 내가 거짓말하는 게 아니고 여러분 과학 시간에 다 배운 거예요. 대홍수가 있었어요. Và đã từng là có đại hồng thủy đúng không ạ? Là một cái
그래서 이 땅에 살고 있는 모든 생명체가 다 죽었어요. Và tất cả các sinh mạng ở trên trái đất này cũng đã chết hết rồi. 그런데 희한하게 노아하고 노아의 가족들이 살았단 말이에요. Nhưng mà chỉ có Noah và gia đình của Noah là còn sống thôi. 그리고 이 땅에 생존하는 모든 동물들 한 종류씩이 살았어요. Và tất cả các loài sinh vật, động vật sống ở trên cũng đều chết hết, chỉ có một loài duy nhất còn sống. 여러분, 살아남았던 비결이 뭔지 아세요? Vậy thì bí kíp để sống sót được sau cái trận đại hồng thủy đó là gì? 그들은 어떻게 했기에 모든 사람들이 다 죽었는데 노아와 가족들만 살았을까요? Thì các em có biết là cái cách nào, bằng cái cách nào mà tất cả mọi con người và sinh vật trên trái đất đều chết hết, chỉ còn Noah và gia đình và một cái loại đó. 정답을 공개하고 이제 교수님은 한국에 가겠습니다. Thầy nói là nếu mà thầy sẽ công bố cái đáp án đó và sau đó là thầy sẽ kết thúc bài nói. 다 죽을 때 혼자서 살아남았던 이유는 바로 매뉴얼대로 했기 때문이에요. 매뉴얼. 그 정해져 있는 방법, 정해져 있는 규칙대로 했기 때문에 살았어요. Cái bí kíp để sống là bởi vì họ đã tuân thủ theo một cái quy tắc. 만약에 노아가 그 규칙을 지키지 않았다면 노아도 죽었을 거예요. Nếu như Noah không tuân thủ quy tắc đó thì chính ông cũng đã chết mất rồi. 그럼 우리도 없었을 거예요. Và là cái gọi là Moody, tụi mình cũng không. 그런데 노아는 그 규칙, 원칙을 지키면서 살았습니다. Thì cái bí kíp là tuân thủ vào một cái quy tắc. 자, 교수님이 하고 싶은 이야기는 이거예요. 여러분 한국에서 살아남고 싶으세요? Các bạn cũng sẽ muốn là được sinh sống ở Hàn Quốc đúng không? 전 세계에서 여러분 살아남고 싶으세요? Và 전 세계 전 세계 모든 세상에서. và các bạn cũng muốn là mình sẽ được đi khắp thế gian. 여러분 경쟁이 치열합니다. Và do đó là mình phải cạnh tranh đúng không? 그래도 그 중에 살아남는 사람들이 있단 말이에요. Nhưng mà chắc chắn là cạnh tranh lẫn nhau thì sẽ có người còn ở lại, còn người mà chiến thắng á. 누가 살아남았어요? Thì cái người nào sẽ là người còn tồn tại lại được? 원칙을 지키는 사람만 살아남습니다. Thì người nào là người tuân thủ, luôn luôn tuân thủ cái quy tắc thì người đó sẽ là người còn sống sót ở lại. 자, 여러분 건강한 원칙을 여러분들 잘 세워서 한국에 유학을 와서 여러분 성공하기를 기대하고 기원하겠습니다. Và thầy nói là các em hãy tuân thủ các quy tắc. Sau đó là thầy mong là các em sẽ thành công và sẽ đến với đất nước Hàn Quốc. 세상이 아무리 바뀌어도 바뀌지 않는 가치가 있는 거예요. Và có thể thế giới này thay đổi tất cả mọi thứ nhưng mà sẽ có những quy tắc còn lại. 여러분 정직하십시오. Thứ nhất là các bạn luôn luôn là phải là 그리고 성실하십시오. và phải thành thật. 그러면 여러분들 살아남게 될 것입니다. Thầy tin là nếu mà mình giữ được hai cái quy tắc này thôi là mình sẽ là người sống sót được. 감사합니다. Rồi, Xin cảm cảm ơn các bạn rất là ơn. nhiều. 혹시 질문? Các bạn có câu hỏi gì dành cho thầy không? Có ai muốn hỏi gì về trường không? Ví dụ như là học phí như nào, học bổng như nào? 질문? 질문? Quỳnh. 장학금, 전공 장학금 제도 좀 알려주세요. 아까 다 말해줬는데 30% 준다고. Tức là chỉ có 30 đó thôi và những bạn nào trong top 10 sẽ được thêm 1 triệu, thêm 500. 그래서 금액이 얼마냐? 그래서 금액이 얼마냐면 244만 원이에요. Trời ơi, học phí quá rẻ các em. Học phí một kỳ sẽ là 2 triệu 440 ngàn. Một kỳ 2 triệu 440 ngàn. 네. Nếu mà giảm 30% nữa thì còn bao nhiêu đó? Chỉ còn chắc cỡ khoảng gần 2 triệu thôi. 자, 또 질문? Các bạn nào có câu hỏi nào khác không? 그 어학당에 대해 좀 얘기해 주세요. 내년 어떻게 된지 조금만. 내년 그 인증제? 우수 인증. 그거는 무수 인증제는 이제 여기서 하면은 안 나중에 학생들이 나도 보내주세요, 나도 보내 그럴 수 있어요. 그러니까 안 되니까 교수님한테만 얘기하고 선생님들한테만 보면. 네. 지금은 사실 저기 서울대는 추천하지 않아요. 알겠습니다. 합격률이 너무 작으니까. 학부만. 네, 학부만. 네. 지원 자격 어떻게 되세요? 지원 자격? 뭐 토픽 그 자격증 같은 거. 서일대학교 글로벌 AI 융합학과의 지원 자격은 첫 번째 토픽이 2급이 있거나 혹은 자체 토픽 2급을 통과해야 합니다. Thế thì cái điều kiện của thầy khi mà vào cái chuyên ngành, giờ thầy đang nói về một chuyên ngành cụ thể là Global AI, là các em sẽ phải có topic 2, được chưa? Hoặc là sẽ thông qua được cái bài kiểm tra trình độ topic 2. 혹은 영어 IELTS, IELTS 5.5 이상의 성적이 있으면 지원할 수 있습니다. Ngoài topic ra ha, thì các em sẽ nộp bằng IELTS 5.5. 네, 글로벌 AI 융합학과는 영어 트랙도 있고 한국어 트랙도 있어요. Thì ở trường của thầy á, là nếu bạn nào muốn học bằng tiếng Hàn thì mình sẽ học gọi là track tiếng Hàn,
Bạn nào muốn học tiếng Anh thì học bằng trách tiếng Anh. Bạn nào học ngành nào thì nộp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ theo cái đó. 네. 아, 참. 그리고 서일대학교 글로벌 AI 융합학과는 일주일에 수업을 하루 합니다. Và một tuần mình chỉ học có một ngày thôi. Chuyên ngành. 1학기 때만 이틀 해요. 1학기 첫 학기에만 이틀 하고 두 번째 학기부터 졸업할 때까지는 하루 합니다. Thế thì chỉ có trừ học kỳ đầu tiên thì các em sẽ phải học 2 ngày trong tuần. Còn bắt đầu từ học kỳ thứ 2 trở đi thì là mỗi tuần chỉ học một ngày duy nhất. 학교에서 강남까지 15분 걸려요. Vị trí của trường á là từ trường cho tới Cang Nam á, là chỗ Cang Nam á thì là khoảng 15 phút. 학교에서 롯데월드까지 20분 걸립니다. Đi qua Lotte World thì mất 20 phút. 학교에서 교수님 집까지 1시간 30분 걸려요. Còn nếu mà đi qua nhà thầy thì hết 1 giờ 30 phút. 자, 또 질문. Rồi, có ai có câu hỏi gì nữa không ạ? 자, 여러분 서일대뿐만이 아니라 교수님이 대신대, 예원대, 백석대, 그 다음에 대경대, 그 다음에 서영대 등등 많은 학교 있어요. Thầy nói là không phải chỉ có trường Soi In không mà hiện nay thầy cũng giảng dạy và cũng có thể giới thiệu cho các em rất là nhiều trường khác nhau, giống như cái danh sách để thầy kể đó là Thasianbon, Hankumallo, 대신대, Tesin, trường đại học Tesin, 백석대, trường đại học Baeksok, 백석문화대, trường đại học văn hóa Baeksok, 그 다음에 서영대, trường đại học Soyeongdae, 그다음에 예원대 했나요? 예원대, trường đại học Yewon, 청운대, và trường đại học Chongun, 두원공과대, trường đại học 두원공과, Duwon-Kumwa, 거기 공학대학이에요. 공과대학. 두원공과대학. Duwon-Kumwa. 네, 동아대학교. Trường đại học Đông A. 네. Nói chung là thầy đang giảng dạy và thầy có thể giúp đỡ các em có thể học ở rất là nhiều trường khác nhau. 네, 여러분이 어느 학교를 가든지 도와줄 수 있으니까 열심히 공부하세요. Thì chỉ và các em là việc của mình là chỉ việc chăm chỉ thôi, và thầy có thể giúp đỡ cho các em vào được rất là nhiều trường khác nhau ha. 자, 또 질문. Còn ai hỏi gì nữa không? 아, 여러분들 또 교수님이 하나 더 질문할게요. Bây giờ thầy sẽ hỏi cô Lan. 자, 여러분 질문하겠습니다. 잘 들어보세요. 질문 또 있습니다. 아, 질문하세요. Rồi, Dương. 기숙사 있죠. 서일대학교 기숙사 있습니다. 그런데 기숙사 들어와도 되고 안 들어와도 됩니다. Nhưng mà không bắt buộc phải ở ký túc xá nha. Có thôi. Có, ai muốn ở thì đăng ký, không ở thì thôi. 네, 또 질문. Còn ai hỏi gì nữa không? 백석대학교 질문해도 됩니다. Có ai hỏi gì về trường Baeksok không? 예원대학교 질문해도 됩니다. 네. Em muốn hỏi là trường có những cái như là thể thao hay là piano hoặc là những cái cho sinh viên câu lạc bộ. 수업 외에 문화 체험이나 뭐 동아리 같은 거, 피아노 치는 거 아니면 노래 하는 거 같은 다 있습니다. 다 있습니다. thầy nói là có hết á. 네, 또 질문. Còn ai hỏi câu nào nữa không? 질문. 자, 없으면 이제 교수님이 질문할게요. Rồi bây giờ các em không có câu hỏi với thầy thì thầy sẽ có câu hỏi với các em nha. 여러분, 이 질문은 굉장히 어려운 질문이에요. Bây giờ câu hỏi này rất là khó nha. 여러분, 진짜 어려운 질문인데 맞히면 교수님이 꼭 안아줄 거예요. Nếu như câu hỏi này mà bạn nào trả lời đúng thì 자, 그리고 선물도 주겠습니다. thầy sẽ cho rất nhiều quà và thầy ôm các bạn nữa. 이것도 하나 줄게, 이것도 이렇게. 자, 질문! Câu hỏi. 천천히 할게요. 대한민국에서 가장 잘생긴 남자는 누구입니까? Rồi, thầy nói là ở đất nước Đại Hàn Dân Quốc, người đàn ông nào đẹp trai nhất? Rồi, ai trả lời câu hỏi này? Chê 교수님입니다. đúng không? Đúng rồi, chúng ta. 여러분, 제가 정답을 맞히면 꼭 안아준다고 했어요. Thầy nói là trả lời đúng là thầy sẽ ôm á. Thầy sẽ tặng bạn đó, ôm bạn đó nữa. Anh chưa xe ô. 네, 공부 열심히 해요. Rồi, cây bút vía của thầy đó. Cây bút thầy vía. 자, 여러분 한국에서 만나요. Mong là gặp lại các em ở Hàn Quốc nha. Để cảm ơn thầy đã dành thời gian cho các học sinh của Digital Education, và sau này thầy cũng sẽ làm người trực tiếp giảng dạy và hướng dẫn dìu dắt các em. Thì cô có một món quà nhỏ tặng thầy và nhân viên của trường của phòng giáo quốc tế của trường đại học Soi để 선물